Ok, xin chào tất cả anh em đã quay trở lại với kênh của mình. Mình vẫn là bé sơ 8 Sơ Gia TV đây. Thì hôm bữa có một bạn bảo mình là chỉ cách cài đặt của cái phiên bản mình đang xài. Thì hôm nay sẵn mình làm clip sandbox trái đất thì mình làm luôn cho bạn này nha. Ok, thì trước khi vào clip mình xin chúc tất cả anh em một ngày mới thật là vui vẻ. Và nhớ anh em nào yêu quý kênh của mình thì cho mình xin một like, một đăng ký kênh, nhấn cái chuông thông báo để nhận được những clip sớm nhất từ kênh của mình nha. Ok, thì đầu tiên vào game thì phải bật âm nhạc nha. Test âm nhạc chứ âm nhạc là tự mặc định là bật rồi. Vô phần cài đặt chỉnh trước là anh em để chỉ đánh siêu quái với lại test nhạc đồ khi tần sót nha. Cái này thì không cần để. Còn anh em nào muốn nhập tên boss thì cứ nhập vào AD ẩn vật phẩm là 15.9, khoảng cách nhạc đồ khi tần sót là 5 ngàn, khoảng cách tần sót cũng 5 ngàn luôn nha. Ok, thì trong phần cài đặt cũng xong rồi, giờ là chỉnh ở bên ngoài. Anh em khi vào game là anh em test âm nhạc, vì âm nhạc mỗi lần vào game là mặc định là bật, rồi bật chỉ nhạc ngọc, có thể bật CNN. Rồi tiếp theo anh em nhấn xóa địa hình, rồi DRK cho nó nhạy cấu hình nữa nha anh em. Cho anh em ẩn vật phẩm và bật mờ khóa lên thôi. Ok, đây là cách cài đặt để nhạc ngọc hàng ngày của mình của phiên bản này nha. Thì mình chỉ cài đặt bao nhiêu thôi, rồi anh em bật tự động lên, tự động luyện tập lên mà sang thôi. Đó là cách cài đặt của mình để mỗi lần mình vào game là mình cài đặt bao nhiêu đó anh em. Thì có một bạn biểu mình chỉ nên mình cũng chỉ, chứ thật ra mấy cái này nó cũng đơn giản lắm, anh em xem bot thì cũng hiểu hết rồi chứ cần gì đâu mà chỉ đúng không. Thì đoạn này mình bình luận thôi, xíu mình xem bot mình không có bình luận nha, cho anh em mình ghép nhập vào cho anh em xem thôi. Bot xuất hiện phải không anh em? Rồi khu này full rồi anh em ơi, mình vô không có được, mình ngáo ngáo không có để ý là boss xuất hiện luôn, ngáo cần rồi anh em ơi. Ok, thì giờ mình sẽ ghép nhọc vào cho anh em xem nha, mấy thằng mình kết bạn không có vô được.
in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. Into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. Ok, mình đã quay trở lại rồi đó anh em ơi. Mang nặng nên cứ cấp xuống lắc hoài anh em nhìn mà thấy chán luôn ấy. Thì clip của mình đến đây là hết. Hẹn anh em vào những clip lần sau nha. Bye tất cả anh em.